Xin chào tất cả các bạn nha. Có một cái thông tin đã được công bố vào ngày hôm qua. Thực sự thì cái thông tin này không có đem lại một niềm vui nào cho cái chương trình Visa Nông nghiệp. Mình nghĩ rằng có rất nhiều bạn cũng đã xem cái thông tin này rồi. Và tất nhiên là các bạn cũng sẽ có cái sự thất vọng. Bởi vì chương trình Visa Nông nghiệp là một cái chương trình được chính phủ của Đảng Tự Do đề xuất ra cái chương trình này. Đảng Lao động là một cái đảng đối lập với lại Đảng Tự Do của Thủ tướng Morrison. Thì vào ngày hôm qua đã có một cái quyết định là sẽ chuyển cái hướng của Visa Nông nghiệp qua chương trình PALM. Có nghĩa là trước đây chương trình PALM là có một cái chương trình riêng, và chương trình Visa Nông nghiệp là một cái chương trình dành cho 10 quốc gia ASEAN. Bên cạnh đó là Ấn Độ cũng là một cái nước mà mới vừa đồng ý tham gia. Nhưng mà bây giờ thì Đảng Lao động đã chuyển hướng cái chương trình Visa Nông nghiệp qua dành cho cái 10 quốc đảo Thái Bình Dương. Có nghĩa là chương trình PALM sẽ có một cái chương trình Visa Nông nghiệp, và lấy cái chương trình Visa Nông nghiệp này sẽ chỉ tuyển chọn cho 10 quốc đảo Thái Bình Dương và Đông Timor. Cho nên là hiện tại là chương trình Visa Nông nghiệp sẽ không dành cho 10 quốc gia ASEAN, sẽ không dành. Thì đó là sự quyết định của Đảng Lao động. Có nghĩa là đó có sự trái ngược lại với Đảng Tự Do của Thủ tướng Morrison cũng như là Bộ trưởng Nông nghiệp David Brown. Thì tất nhiên là khi cái quyết định này từ Đảng Lao động thì sẽ có rất nhiều cái ý kiến trái ngược cũng như là sự tức giận của Bộ trưởng Nông nghiệp David Brown cũng như là các thành viên chính phủ của Đảng Tự Do. Bên cạnh đó thì Liên đoàn Nông dân Quốc gia cũng có sự bất mãn cũng như là tức giận khi nói rằng tại sao không giữ cái chương trình Visa Nông nghiệp này cho 10 quốc gia ASEAN. Và bên cạnh đó Đảng Lao động đã bác bỏ cái chương trình Visa Nông nghiệp của 10 quốc gia ASEAN và lấy cái Visa Nông nghiệp này của 10 quốc gia ASEAN đem qua cho 10 quốc đảo Thái Bình Dương. Và trong cái quyết định của Đảng Lao động sẽ có những cái thay đổi của chương trình Visa Nông nghiệp dành cho 10 quốc đảo Thái Bình Dương. Và những cái thay đổi này mà Đảng Lao động khi chính thức lên nắm quyền thì sẽ có những cái thay đổi như thế nào của cái chương trình Visa Nông nghiệp dành cho 10 quốc đảo Thái Bình Dương. Đảng Lao động đã có những cái thay đổi mà rất là, có nghĩa là những cái điều thay đổi này mà nếu như thực sự dành cho 10 quốc gia ASEAN thì các bạn cảm thấy đây là một điều rất là may mắn. Bởi vì cái thay đổi này của Đảng Lao động là gì? Thứ nhất, sẽ hỗ trợ toàn bộ chi phí cho tất cả những người nào được một người chủ đứng ra bảo lãnh. Có nghĩa là trước đây những người chủ, nếu như mà của chương trình Visa Nông nghiệp trước đây những người chủ khi mà về Việt Nam tuyển người sẽ hỗ trợ chi phí cho cái người mà người chủ đứng ra bảo lãnh. Nhưng mà bây giờ chương trình Visa Nông nghiệp của Đảng Lao động dành cho 10 quốc đảo Thái Bình Dương chính phủ sẽ bỏ tiền ra để trả hết tất cả mọi chi phí cũng như làm tất cả mọi chi phí cho cái người mà người chủ đứng ra bảo lãnh, nghĩa là người chủ không bỏ tiền mà chính phủ Úc bỏ tiền ra. Và cái người mà công nhân chỉ bỏ tiền mua vé máy bay thôi. Có nghĩa là những người công dân từ quốc đảo Thái Bình Dương chỉ cần bỏ 300 đô mua vé máy bay từ quốc đảo của họ đi qua bên Úc làm việc, chỉ tốn có 300 đô. Ngoài ra là tất cả mọi chi phí chính phủ Úc sẽ bỏ tiền ra để hỗ trợ cho công nhân đi qua Úc làm việc với cái chương trình Visa Nông nghiệp dành cho 10 quốc đảo Thái Bình Dương. Đó là cái điều thay đổi thứ nhất. Và chính phủ sẽ lấy lại cái tiền này thông qua cái hệ thống thuế mà người công nhân đi qua cái chương trình Visa Nông nghiệp dành cho 10 quốc đảo này sẽ trả thông qua cái hệ thống thuế mà chính phủ sẽ lấy lại cái số tiền đó. Đó là cái điều thứ nhất. Cái điều thay đổi thứ hai là những người công nhân khi
được người chủ bảo lãnh sẽ được phép đem theo vợ và con, gia đình của mình cùng qua Úc làm việc. Trước đây, chương trình visa nông nghiệp của 10 quốc gia ASEAN sẽ không được phép đem theo vợ và con. Đảng Lao động cho phép khi một người được cái visa nông nghiệp của 10 quốc đảo Thái Bình Dương sẽ được phép đem theo vợ và con qua bên Úc làm việc. Đó là có nghĩa là đem theo gia đình của mình đi luôn. Đó là cái sự thay đổi thứ hai. Sự thay đổi thứ ba là thay vì cái chương trình visa nông nghiệp dành cho 10 quốc gia ASEAN chỉ làm cái 9 tháng, nhưng mà thay đổi mới của Đảng Lao động sẽ là kéo dài tới 11 tháng chứ không phải là 9 tháng nữa. Thì những người được bảo lãnh đi qua đây làm việc sẽ làm 11 tháng. Thì đó là cái thay đổi thứ ba. Và thay đổi thứ tư là một điều rất là quan trọng, là sẽ được Đảng Lao động dẫn tới con đường thường chủ nhân luôn. Có nghĩa là Đảng Lao động ra cái quyết định là khi những người được cấp cái visa nông nghiệp cho 10 quốc đảo Thái Bình Dương thì sau thời hạn 4 năm cũng sẽ được phép vào thường trú nhân và thường trú tại những cái nơi mà vùng sâu vùng xa của nước Úc. Thì đó là 4 cái thay đổi chính của Đảng Lao động dành cho cái chương trình visa nông nghiệp. Vậy thì 10 quốc gia ASEAN coi như là nếu như Đảng Lao động lên nắm quyền, vậy thì chương trình visa nông nghiệp dành cho 10 quốc gia ASEAN sẽ không còn nữa. Bởi vì đây là cái sự quyết định của Đảng Lao động về vấn đề chương trình visa nông nghiệp. Họ lấy chương trình visa nông nghiệp của 10 quốc gia ASEAN đem qua cho 10 quốc đảo Thái Bình Dương. Thì thực sự thì đây là một cái thông tin rất là đáng thất vọng. Mình biết là có những bạn đã đóng tiền đặt cọc cũng như là đóng tiền giữ chân giữ chỗ để mà muốn tham gia vô cái chương trình visa nông nghiệp này. Hơn nữa là Việt Nam là một quốc gia đã ký kết song phương với chính phủ Úc cho cái chương trình visa nông nghiệp này rồi. Và điều đó thì đã tạo thêm một cái hiệu ứng rất là mạnh để các bạn đóng tiền vô để giữ chỗ. Nhưng mà nếu như trường hợp Đảng Lao động lên nắm quyền thì chương trình visa nông nghiệp sẽ không có cấp cho 10 quốc gia ASEAN. Đó là sự quyết định từ Đảng Lao động. Còn trường hợp nếu như Đảng Tự do của chính phủ Thủ tướng Morrison vẫn nắm quyền thì sao? Thì điều này, chương trình visa nông nghiệp vẫn còn tồn tại dành cho 10 quốc gia ASEAN hay không? Điều đó thì chúng ta phải chờ đợi. Bởi vì còn nhiều điều sẽ còn bàn luận tới khi mà chính phủ của Thủ tướng Morrison lên nắm quyền một lần nữa. Và thật sự thì theo mình biết, mình nghĩ rằng là Liên đoàn Nông dân Quốc gia sẽ rất thất vọng về cái sự quyết định của Đảng Lao động. Thì bên cạnh đó thì Đảng Lao động nói rằng ngoài những người công nhân 10 quốc đảo Thái Bình Dương qua làm việc trước đây thì họ đã có sẵn sàng 55.000 người thì sẵn sàng để qua Úc cung cấp công nhân cho những người chủ nông nghiệp. Thì nhưng mà những người chủ nông nghiệp nói rằng chương trình visa nông nghiệp của Đảng Lao động sẽ có sự rất hạn chế về cái quốc gia mà cái chương trình visa nông nghiệp của Đảng Lao động dành cho 10 quốc đảo Thái Bình Dương. Có nghĩa là chỉ rất là hạn chế trong 10 quốc đảo thôi. Bởi vì trước đây đã có một cái chương trình PALM rồi. Nhưng mà bây giờ lấy luôn cái chương trình visa nông nghiệp lại dành luôn cho 10 quốc đảo Thái Bình Dương. Thì điều này có nghĩa là rất hạn chế và không có mở rộng ra những quốc gia khác. Thì đó là điều mà những người chủ nông nghiệp cũng như Liên đoàn Nông dân Quốc gia đã thất vọng về cái điều này. Vậy thì bây giờ mình biết là các bạn khi nghe cái thông báo này thì các bạn cũng đấy làm rất là buồn. Và những bạn thì đã đóng tiền giữ chân giữ chỗ rồi thì đó là một điều mà rất là đáng tiếc. Nhưng mà bên cạnh đó thì mình cũng có một cái điều rất là quan trọng cũng muốn chia sẻ đến cho tất cả các bạn.
Mà điều này mình nghĩ rằng là các bạn cũng sẽ có một cái hy vọng ở cuối đường hầm. Có nghĩa là nếu như Liên đoàn Lao động lên nắm quyền, đồng nghĩa là sẽ cắt cái visa nông nghiệp cho 10 quốc gia ASEAN, bao gồm cả Việt Nam. Nhưng có một tia hy vọng mà các bạn thấy ánh sáng cuối đường hầm, đó là gì? Đó là bà Bộ trưởng Nội vụ Christina xác nhận rằng lao động sẽ tôn trọng biên bản ghi nhớ đã đạt được với Việt Nam. Theo như các bạn hiểu cái câu này thì nó như thế nào? Có nghĩa là bà Bộ trưởng Bộ Nội vụ Christina của Đảng Lao động nói rằng sẽ tôn trọng cái biên bản ghi nhớ của chính phủ Úc với Việt Nam. Đồng nghĩa nếu như chương trình visa nông nghiệp do chính phủ của Đảng Lao động lên nắm quyền sẽ chuyển hướng qua 10 quốc đảo Thái Bình Dương, thì bên cạnh đó quốc gia có thể được tham gia vô cái chương trình visa nông nghiệp này, đó chính là Việt Nam. Bởi vì Việt Nam đã ký kết bản ghi nhớ với chính phủ Úc rồi. Và bà Bộ trưởng Bộ Nội vụ Christina xác nhận rằng lao động sẽ tôn trọng biên bản ghi nhớ đã đạt được với Việt Nam. Điều này hàm ý, nhưng mình cũng hy vọng rằng các bạn sau khi nghe cái thông tin này thì các bạn cứ để comment và nói lên cái ý kiến của mình, xem là các bạn có đồng cùng ý kiến với mình về vấn đề này hay không. Và nếu như đây thực sự là một sự xác định của bà Bộ trưởng Bộ Nội vụ Christina, thì theo cái sự nghĩ của mình thì có nghĩa là Việt Nam cũng sẽ được tham gia vô cái chương trình visa nông nghiệp này. Bởi vì Việt Nam đã ký kết song phương với chính phủ Úc với bản ký kết ghi nhớ rồi. Vậy thì ngoài 10 quốc đảo Thái Bình Dương thì Việt Nam đã ký kết, mình nghĩ tia sáng của đường hầm đó chính là Việt Nam cũng sẽ được tham gia cái chương trình visa nông nghiệp này. Rồi, mình cũng muốn là các bạn cứ việc comment bên dưới xem là ý nghĩa của các bạn có đồng cảm với ý nghĩa của mình về vấn đề này hay không ha. Và để chính thức thì các bạn cũng phải đợi xem là sau cuộc bầu cử thì nếu như đảng của chính phủ Thủ tướng Morrison vẫn giữ nắm quyền thì tiếp theo là cái chương trình visa nông nghiệp này sẽ như thế nào. Và sau khi Đảng Lao động lên nắm quyền thì sẽ giải quyết cái chương trình visa nông nghiệp này như thế nào dành cho 10 quốc đảo Thái Bình Dương, và điều quan trọng nhất là dành cho Việt Nam. Và xem là cái sự xác nhận của bà nội vụ Christina này có đúng như những cái gì mà mình nghĩ cũng như các bạn nghĩ hay không ha. Rồi, mình cũng xin kết thúc video clip ở đây. Chúng ta rất là hy vọng rằng là Việt Nam cũng sẽ được nằm trong cái chương trình visa nông nghiệp mà nếu như Đảng Lao động lên nắm quyền dành cho 10 quốc đảo Thái Bình Dương và Việt Nam đã ký kết rồi, cũng sẽ được cấp cái visa nông nghiệp. Đó là một cái mà chỉ có Việt Nam đã ký kết với Úc vấn đề này thôi, ngoại trừ 10 quốc đảo Thái Bình Dương. Rồi, thì bây giờ nếu như trong cái sự chia sẻ trước của video mình có nói rằng 4 điều thay đổi nếu như Đảng Lao động lên nắm quyền. Thứ nhất, chính phủ sẽ bỏ tiền ra để làm tất cả mọi hồ sơ giấy tờ để bắt các bạn qua đây làm, nếu các bạn được một người chủ bảo lãnh. Đó là cái điều thứ nhất. Và các bạn sẽ trả tiền lại cho chính phủ thông qua cái hệ thống thuế. Và các bạn chỉ có bỏ tiền mua vé máy bay thôi. Đó là cái điều thứ nhất. Cái điều thứ hai, các bạn được phép đem vợ và con qua bên Úc làm việc. Nếu như cái điều này dành cho 10 quốc đảo Thái Bình Dương và Việt Nam cũng giống như vậy, thì các bạn sẽ được phép đem vợ con qua làm việc. Đó là cái điều thứ hai. Cái điều thứ ba là cái điều mà thay vì các bạn làm 9 tháng thì các bạn sẽ làm tới 11 tháng. Và cái điều thứ tư là cái điều mà các bạn sẽ được thường chủ nhân
khi tham gia vào cái chương trình visa nông nghiệp này của 10 quốc đảo Thái Bình Dương. Thì đây là những cái điều mà rất là quan trọng. Bên cạnh cái sự quyết định hủy bỏ của chương trình visa nông nghiệp dành cho 10 quốc gia ASEAN, nhưng cuối đường hầm chúng ta có một tia hy vọng. Chúng ta có một tia hy vọng. Tại sao mà hôm qua mình biết cái tin này mà mình vẫn chưa chia sẻ đến cho tất cả các bạn? Bởi vì mình muốn xem thêm những cái tin tức liên quan về cái vấn đề này, và mình muốn tổng hợp lại để chia sẻ đến cho tất cả các bạn. Thì mong rằng mình hãy xem là cái điều mà bà Bộ trưởng Bộ Nội vụ Kisina này nói là có đúng như vậy không. Và nếu thực sự sau này Việt Nam được chính phủ Úc cấp cái visa nông nghiệp từ Đảng Lao động, thì các bạn biết được rằng các bạn sẽ có nhiều cái quyền lợi hơn so với cái chương trình visa nông nghiệp. Nếu như Đảng Lao động chấp thuận, tôn trọng cái sự ký kết của chính phủ Úc với Việt Nam vào ngày 28 tháng 3, thì các bạn sẽ có nhiều cái quyền lợi hơn nếu như các bạn được tham gia vô cái chương trình visa nông nghiệp. Ok, rồi. Đầu video clip hơi buồn, nhưng mà cuối video clip thì có vẻ như một chút hy vọng và niềm vui ha. Ok, rồi, mình cũng xin kết thúc video clip này đây. Hẹn gặp lại các bạn vào những video sau của mình nha. Xin thân ái và chào tạm biệt tất cả các bạn. Bye bye.